Hi bro, chào mừng đã đến với chuyến đi nhớ đời tại Hàn Quốc của tuyển dụng tôi. Để xem hôm nay chúng ta đi ăn gì. Một trong những cái tên làm nên thương hiệu của xứ sở kim chi nhất định phải kể đến thiên đường mua sắm Myeongdong ngay tại trung tâm Seoul. Tuy nhiên, sau đại dịch Covid thì khu phố nhộn nhịp ngày nào lại trở nên vô cùng vắng vẻ. Các cửa hàng đã đóng cửa hàng loạt. Con đường mà trước kia bày bán rất nhiều món ngon đường phố này cũng chỉ còn có mỗi xe đồ ăn vặt nướng này là còn có chút sức sống nè. Có lẽ do được truyền năng lượng từ cô chú mà tôi thấy chiếc xe này tỏa ra một ánh sáng rất là ấm áp. Ban đầu thì tôi chỉ định ăn bắp nướng với hạt dẻ thôi, nhưng ăn thử hạt ngân hạnh thấy cũng ok la nên là tôi mua luôn. Đêm mưa Seoul mà ăn bắp nướng ngọt ngọt, lại thêm hạt dẻ bùi bùi thơm thơm và hạt ngân hạnh dẻo dẻo đắng đắng nữa thì đúng là quá ngon lành và ấm áp. Hi bro, chào mừng đã đến với chuyến đi nhớ đời tại Hàn Quốc của tuyển dụng tôi. Để xem hôm nay chúng ta đi ăn gì. Đã đến với Myeongdong thì nhất định phải ăn hải sản ở quán có treo con sò khổng lồ này. Đảm bảo mọi người cũng sẽ như tôi, ăn là nhớ hoài, khi quay lại là phải tìm đến ngay. Món nhất định phải ăn ở quán này chính là bạch tuộc sống chấm dâu me. Những chiếc xúc tu vẫn còn hoạt động, ăn vô vừa dai vừa dính dính trong miệng, mà vị thịt siêu ngọt siêu thơm nha. Tiếp theo sẽ là món bào ngư sống chấm nước tương wasabi. Những miếng bào ngư giòn sần sật trong miệng, ăn tới đâu là thấy ngọt tới đó. Phải nói thiệt là ở Việt Nam tôi chưa ăn bào ngư nào mà ngon và tươi được như vậy nha. Rồi, giờ tới món sashimi cá trắng này. Ăn rất là nhiều lần rồi nhưng tôi vẫn không biết đây là cá gì ha. Dù vậy thì thịt cá vẫn rất là tươi mềm, dai, ngọt. Món cá trứng nướng này thì là lần đầu tôi thử của quán. Gia vị ướp đơn giản, kiểu chỉ có chút muối ở bên ngoài thôi nhưng mà ăn vẫn rất là bắt nha. Món signature của quán chính là cái thao hải sản này. Thấy trong quán ai cũng kêu một thao to đùng hết á. Kết thúc bữa ăn dĩ nhiên là phải ăn gì thật là nóng sốt như là nồi canh cá cay này rồi. Ăn với cơm hay mì đều rất là ngon lành và vừa vặn. Ăn xong rồi, hẹn gặp lại các bro trong những chiếc clip Hàn Quốc khác của tôi nha. Hi bro, chào mừng đã đến với chuyến đi nhớ đời tại Hàn Quốc của tuyển dụng tôi. Để xem hôm nay chúng ta đi đâu nào. Đến Seoul thì nhất định không thể bỏ qua làng cổ Bukchon Hanok. Tương truyền rằng hồi xưa đây là nơi ở của các gia đình quý tộc quan lại sinh sống ở thời kỳ Joseon. Vậy nên ai mà đến Bukchon Hanok lần đầu nhất định phải thử mặc hanbok để chụp 7749 kiểu ảnh nha. Do tôi đã đến đây một lần rồi cho nên là hôm nay xin lui về sau làm cameraman chụp ảnh cho chị em bạn bè nè. Chỗ này là một tiệm thuê hanbok rất là ok la mà lần trước tôi đã thử, cực kỳ recommend cho các bro nha. Đây, các công chúa vương phi hoàng cung chuẩn bị xuất hành. Tiếp chọn hanbok của tôi chính là chọn cái màu pastel sẽ xinh xắn và trẻ trung hơn nhiều á. Nè, đây là con đường đẹp nè, bây giờ từng người đi lên nè. Một điều cực kỳ lưu ý ở Bukchon chính là cho dù có dung dăng dung dẻ chụp ảnh vui đùa đến đâu á thì cũng phải tránh ồn ào lớn tiếng, không làm phiền người dân ở đây nha. Hi bro, chào mừng đã đến với chuyến đi nhớ đời tại Hàn Quốc của tuyển dụng tôi. Để xem hôm nay chúng ta đi ăn gì. Trong chuyến ghé thăm Bukchon Hanok, sau một hồi đắn đo suy nghĩ thì tôi và những người bạn đã quyết định đi ăn món Trung Quốc. Phần là vì đã ngán với món Hàn, phần là vì muốn ăn mì tương đen. Mà món này thì nó lại có gốc gác từ Trung Quốc á. Dù là nhà hàng Trung Quốc nhưng vẫn có banchan như một bữa ăn Hàn Quốc chính hiệu nha. Món đầu tiên kiểu như là một sự kết hợp giữa chả giò rế với nhân tôm trong há cảo á. Lớp vỏ thì rất là giòn, nhưng ăn nhiều thì thấy hơi ngấy dầu nha. Tiếp theo tụi tôi chọn há cảo. Món này thì cũng ngon nhưng mà nó không có quá ấn tượng. Cuối cùng là món được mong đợi nhất, mì tương đen. Sốt tương đen ở quán này thì nó có màu khá nhạt. Trộn lên thì không có thấy cái cọng mì nó có màu đậm như mấy quán mà tôi đã từng ăn. Vị cũng nhạt hơn mà lại thiếu hẳn cái món thịt chua ngọt ăn kèm nữa. Nói chung á là món ăn ở mức ổn, không quá xuất sắc. Và cái món mì tương đen thì nó cũng không có giống như kiểu mì tương đen tượng đài trong lòng tôi. Bù lại thì quán khá cao cấp nên là chất lượng phục vụ rất là tốt. Ăn xong, hẹn gặp lại các bro trong những chiếc clip Hàn Quốc khác của tôi nha. Hi bro, chào mừng đã đến với chuyến đi nhớ đời tại Hàn Quốc của tuyển dụng tôi. Để xem hôm nay chúng ta đi ăn gì. Hơn làm sao quán mà tụi tôi tấp đại vô lại là một quán quá là ok la, cả về món ăn cho đến chất lượng phục vụ. Đặc biệt nhất là món nướng của quán sẽ được đặt trên mâm thay vì trên vỉ như các món thịt nướng Hàn Quốc thông thường. Chẹp, bữa ăn xịn sò như thế này thì phải làm ngay một ly bicast thôi. Quay đi, 잠깐만요.
I want to take a picture of you, okay? Okay, go. Than than, màn tra tấn ẩm thực xin được phép bắt đầu. Ở đây thì sẽ có một người phục vụ riêng chăm sóc các bạn đến tận răng. Vừa trộn cơm, vừa nướng thịt, rồi lại bưng nước, các kiểu. Đã vậy thì bạn trẻ này còn siêu nhiệt tình và thân thiện nữa nè. Không biết mọi người thế nào á, chứ tôi thì cực kỳ thích ăn ba chỉ nướng kiểu Hàn luôn. Bà chị đã chín rồi, ăn thôi. Béo ngậy, nhưng mà nó vẫn còn rất là juicy nha. Ăn cùng với rau và kim chi là có cảm giác như ăn trọn bao nhiêu tinh túy của nền ẩm thực Hàn Quốc luôn. Tiếp theo chính là phần lòng heo núng nín này. Ngoài tương ớt Hàn Quốc phổ biến thì quán còn có mù tạt với cái loại tương đỏ đậm này, ăn cũng rất là bắt. Sau hai món nướng thì hãy cùng ăn chút canh kim chi để giải ngấy nào. Canh này đúng kiểu là kim chi để lâu nấu với ba rọi cắt lớn hầm mềm. Và tiếp theo hãy cùng chào đón sườn que tẩm gia vị và chân gà rút xương. Hai món này thì đã được làm chín rồi, cho nên là chỉ để lên mâm để làm nóng lại thôi. Một món xào nữa chính là bạch tuộc xào cay siêu cay này. Tiếp theo chúng ta có cơm chiên kim chi mướt mát no cành hông. Và cuối cùng nhưng không kém phần đặc sắc chính là da heo nướng. Ơi là trời, chấm với bột đậu nữa thì đúng là sự kết hợp đến từ vũ trụ. Chiếc clip này thì xin phép chỉ tới đây thôi, vì chủ nhân đã no bể bụng mờ mắt rồi. Hẹn gặp lại các bro trong những chiếc clip Hàn Quốc khác của tôi nha. Hi bro, chào mừng đã đến với chuyến đi nhớ đời tại Hàn Quốc của tụi ăn dụng tôi. Để xem hôm nay chúng ta đi ăn gì. Các bro có biết một món gà hầm khác cũng ngon không kém, chính là gà nguyên con. Ban đầu thì tụi tôi định ăn quán Jin Nok Hwa rất là nổi tiếng ở kế bên, nhưng cuối cùng thì lại chốt quán này nha. Đầu tiên thì các Achuma sẽ giúp khách pha nước chấm, gồm có giấm, nước tương, sa tế, tỏi, mu tạt, hẹ. Rồi, cùng chờ con gà sôi nữa là ăn được rồi. Món này thông thường chỉ bán nguyên con, nhưng mà 5 đứa tụi tôi thì ăn không hết 2 con, cho nên là quán đã phá lệ bán 1,5 con nè. Phải nói là Achuma chủ quán siêu dễ thương luôn. Tinh bột của món này chính là những cái cục tteokbokki béo ú núng nín dẻo thơm. Thịt gà thì mềm vừa, rất là ngọt, thịt lại béo thơm, chấm với nước chấm thì cực kỳ mát luôn. Nước dùng thì thanh ngọt chứa trọn tinh túy từ gà. Nếu mà thấy hơi nhạt, các bạn có thể thêm nước chấm mà các Achuma pha vào là vừa vặn nha. À, tôi đã nói với các bro là tôi cũng rất là thích ăn khoai tây chưa? Đây là một quán mà các bro nhất định phải thử khi đi Seoul nha. Hi bro, chào mừng đã đến với chuyến đi nhớ đời tại Hàn Quốc của tụi ăn dụng tôi. Để xem hôm nay chúng ta đi ăn gì. Hôm nay thì hãy cùng tôi khám phá một quán cá nướng ẩn sâu bên trong con đường bán toàn là cá nướng tại chợ Byonghwa, một địa điểm rất là gần Dongdaemun Design Plaza. Đi từ bên ngoài thì mọi người có thể thấy rất là nhiều quán bán cá nướng đang nghi ngút khói. Dù vậy thì tụi tôi chọn vô quán của hai cô chú siêu dễ thương này, vì trước đó lúc mà tụi tôi hỏi đường đến quán gà nguyên con thì Ajushi này đã chỉ dẫn rất là nhiệt tình. Trời ơi, Juicy dễ thương quá trời ơi. Còn cười nữa chú. Trai hả? Thực đơn của quán toàn là tiếng Hàn thôi, nhưng chủ yếu là gồm nhiều loại cá khác nhau với cùng một cách chế biến, dọn lên ăn kèm với cơm và banchan. Sau một hồi giao tiếp thì cô chú chủ quán thấy ít quá không chế biến được hay sao đó, mà tặng cho tôi cả một phần bạch tuộc xào cay và một phần cá xịn sò luôn. Từ con nói đi. Đó là tặng nữa hả? Không biết đây thế nào. Oh my god, thank you. Không biết tên đi mà. Tặng hả? Phải không hả? Đúng không vậy? Hay là các loại cá ở đây thì đều đã được ngâm muối, sau đó nướng trên bếp than. Khi bạn gọi món thì cá sẽ được nướng lại một lần nữa cho nóng. Dù vậy, thịt cá vẫn còn rất là ẩm, mềm mại, ngọt tự nhiên, xen một chút mặn mặn lại thoảng thoảng một chút mùi khói. Có loại cá khi ăn tôi còn có cảm tưởng như là đang ăn rất là nhiều omega 3 vô miệng nữa, vì nó siêu béo ngậy. Mỗi loại cá thì lại có cái kết cấu hoàn toàn khác nhau, cho nên là dù ăn cả một bàn chỉ với một kiểu chế biến duy nhất thì cũng không hề ngán chút nào nha. Vậy nên nhất định phải đi ăn con đường cá nướng này nha các bro ơi. Đừng quên like và subscribe kênh YouTube Mật Ngọt TV của tụi ăn vụng tôi nha.